con này to hơn con lúc này tí, kiểu gì câu đến tí nữa sẽ được con to. Ôi dồi ôi.
bữa rồi. Xấu thế. Thêm 2 con. Ôi. Ui dồi. Này. Rồi, nhưng mà ui, to không? Được. Nốt con này về. Cho đủ đứa rồi. Cho đủ đứa rồi. Thế thôi, về thôi. Con giun này cho cá ăn. Ăn đi.
quá sợ xuống đường mà mấy cốc mà không vỡ là may quá rồi. Ví dụ phải tớ ra hết sửa lại làm lại đi lâu nó mới hết rồi. Ôi, ui phá hết rau của mình rồi. Ui, đi ra ăn no rồi còn nằm đây à? Ui, ui, phá hết sạch. Ui, quá rồi, đi ra ngay. Đi về chuồng ngay, đi về chuồng. Ôi, ôi, đi về chuồng. Ôi, ôi, đi ra vào chuồng. Ôi phải sửa chòi này phải rào lại ngang gà thôi, không đi phá lại phá hết rau. Dòng tiếp thì phải rào được. À, đi ra. Ôi, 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 ra. Do cái này về nặng quá nó mới đổ.
Ôi mệt thật. Ôi chiều rồi bụng đói nữa. Chắc nấu cơm ăn thôi, mai làm gì tính tiếp thôi.